Mình robot chào các bạn nha. Mình lại vừa về được một con i7 Plus đang còn full hộp, rất là đẹp. Cái này là hàng qua sử dụng nội địa Nhật mọi người nhé. Robot thì còn khoảng trên 95%, rất là đẹp, đã test ok. Đây. Con này mình bán là 8 triệu, tặng kèm với nguồn luôn. Anh em quan tâm alo thì số điện thoại 0914 213 968. Rồi, cảm ơn các bạn.